Xin chào mọi người. Sẽ ra sao nếu một trong những quy tắc an toàn cơ bản nhất trong trading thực ra lại là một cái bẫy? Vâng, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau lật lại vấn đề về dừng lỗ và chốt lời, tức là SLTP đó. Chúng ta sẽ khám phá một quan điểm khá là sốc, cho rằng chính những lệnh này có thể đang âm thầm lấy tiền ra khỏi tài khoản của chúng ta. Nào, hãy cùng nhau xem xét kỹ hơn nhé. Hẳn là bất kỳ ai khi bắt đầu giao dịch cũng đều nghe câu này, phải luôn đặt dừng lỗ và chốt lời. SLTP được xem như là một tấm lưới an toàn, là cách để loại bỏ cảm xúc và giao dịch một cách kỷ luật. Về lý thuyết thì nghe quá tuyệt vời đi chứ, đúng không? Nhưng mà liệu trên thực tế nó có thật sự đang bảo vệ chúng ta không? Hay là có gì đó khác đang diễn ra? Và đây chính là cú đấm thẳng vào mặt lối tư duy truyền thống, trích từ nguồn tài liệu mà chúng ta đang phân tích. Đặt SL/TP trước là một trong những cách nhanh nhất để ném tiền cho thị trường. Wow! Một tuyên bố phải nói là cực kỳ sốc. Nó cho rằng việc chúng ta cứ tuân thủ mù quáng cái quy tắc này thực chất lại là một cái bẫy. Vậy thì câu hỏi là cơ sở nào cho một lập luận gay gắt đến như vậy? Ok, lý do đầu tiên cho quan điểm này hóa ra lại không nằm trên biểu đồ giá đâu, mà nó nằm sâu bên trong tâm lý của chính chúng ta. Hãy cùng đi vào phần 1, cái bẫy tâm lý. Để giải thích điều này, nguồn tài liệu đã sử dụng một phép ẩn dụ phải nói là vừa đơn giản mà lại vừa cực kỳ mạnh mẽ. Thử tưởng tượng thế này nhé, ai đó đưa cho chúng ta một tờ giấy trắng tinh và ở ngay chính giữa có một chấm đen nhỏ xíu. Khi được hỏi thấy gì, gần như chắc chắn câu trả lời sẽ là một chấm đen, chẳng mấy ai nói về khoảng trắng rộng lớn cả. Bộ não của chúng ta dường như được lập trình để tập trung vào sự bất thường, vào cái lỗi và vô tình bỏ qua cả một không gian bao la xung quanh. Và đây chính là cách mà cái thiên kiến đó hủy hoại chúng ta trong giao dịch. Chấm đen đó, nó chính là màu đỏ của lệnh thua lỗ. Chúng ta bị ám ảnh bởi nó. Chỉ cần thấy nó là muốn cắt ngay lập tức để loại bỏ cái cảm giác khó chịu. Trong khi đó, cái khoảng trắng rộng lớn kia, tức là tiềm năng lợi nhuận khổng lồ, thì lại bị phớt lờ. Chúng ta chốt lời non vì sợ cái khoản lợi nhuận nhỏ bé đó nó biến mất. Lập luận ở đây là gì? Đó là các quy tắc giao dịch truyền thống đang vô tình khai thác chính cái điểm yếu tâm lý cú hữu này của con người. Cái bẫy tâm lý này còn trở nên nguy hiểm hơn nữa khi nó kết hợp với một khái niệm mà rất nhiều người coi là kinh thánh trong trading, đó là tỷ lệ rủi ro trên lợi nhuận. Giờ hãy cùng mổ xẻ cái được gọi là ảo tưởng đằng sau tỷ lệ giờ trên giờ này. Nguồn tài liệu này phải nói là không hề nương tay chút nào. Tỷ lệ R trên R là một khái niệm được sinh ra để nhà cái dạy cho những con cừu non để họ có thể bị vặt lông. Ý tưởng đằng sau câu nói này là mặc dù cái tỷ lệ R trên R nghe có vẻ rất logic trên giấy tờ, nó lại đơn giản hóa một cách cực kỳ nguy hiểm thực tế của thị trường, đặc biệt là đối với các nhà giao dịch nhỏ lẻ. Đây chính là sự khác biệt kinh điển giữa sách giáo khoa và chiến trường thực tế. Sách vở thì bảo là cứ đặt tỷ lệ 1:3 rồi quên nó đi. Nhưng thực tế thì sao? Nó là một mớ hỗn độn của áp lực tâm lý, của quy mô vị thế, của đòn bẩy, rồi cả các chi phí ẩn nữa. Tất cả những thứ này hoàn toàn có thể phá vỡ tan tành cái kế hoạch R trên R trông có vẻ hoàn hảo trên giấy. Nói một cách đơn giản thì, cái tỷ lệ R trên R nó không phải là một hằng số toán học bất biến. Nó bị bóp méo bởi thực tế. Ví dụ nhá, khả năng chịu được một khoản lỗ $100 nó khác hoàn toàn với $10.000, đúng không? Rồi đòn bẩy 100 thì biến một cái biến động nhỏ của thị trường thành một cơn đau tim thực sự. Và quan trọng nhất, thị trường nó chẳng hề quan tâm đến cái điểm dừng lỗ mà chúng ta đặt. Nó di chuyển theo cung và cầu thực tế. Và cái việc thị trường không quan tâm đến chúng ta không chỉ là một câu nói suông đâu. Nó có những yếu tố về mặt cấu trúc, những lợi thế có sẵn của nhà cái khiến cho các mô hình lý thuyết như R trên R lại càng trở nên mong manh hơn. Cứ hình dung nó như một trận đấu thể thao vậy, một đội phải chấp đôi kia vài điểm ngay từ đầu. Thì trong giao dịch, các nhà giao dịch nhỏ lẻ chính là cái đội phải chấp điểm đó. Vậy những điểm chấp này là gì? Đó chính là phí giao dịch này, là spread, tức là chênh lệch giữa giá mua và giá bán, và cả chi phí để sử dụng đòn bẩy nữa. Tất cả những thứ này cộng lại, nó tạo ra một cái rào cản ngay lập tức mà lợi nhuận của chúng ta phải vượt qua thì mới bắt đầu có lãi được. Để hiểu rõ hơn về spread nhé, thị trường luôn có hai mức giá. Giá mua lúc nào cũng cao hơn và giá bán lúc nào cũng thấp hơn. Cái khoảng chênh lệch ở giữa chính là lợi nhuận của sàn. Vậy điều này có nghĩa là gì? Nó có nghĩa là ngay cái khoảnh khắc mà chúng ta mở một lệnh, chúng ta đã ngay lập tức bị âm một chút rồi. Và nếu điểm dừng lỗ đặt quá gần thì chỉ một biến động rất nhỏ của thị trường thôi cũng đủ để quét chúng ta ra khỏi cuộc chơi trước khi giá kịp đi đúng hướng. Ok, vậy nếu việc đặt lệnh trước có thể là một cái bẫy thì giải pháp là gì? Nguồn tài liệu này đề xuất một cách tiếp cận hoàn toàn khác, đó là quản lý chủ động. TPSL của tôi không nằm trên biểu đồ, nó nằm trong não của tôi. Câu nói này gần như đã tóm gọn toàn bộ ý tưởng. Thay vì giao phó mọi quyết định cho các lệnh tự động,
Triết lý này ủng hộ việc quản lý giao dịch một cách chủ động trong thời gian thực. Phép so sánh này thực sự rất dễ hiểu. Sẽ chẳng ai mở một cửa hàng pizza rồi bỏ đi và hy vọng mọi thứ sẽ tự vận hành tốt đẹp cả. Chúng ta phải ở đó, phải quan sát, phải điều chỉnh và đưa ra quyết định. Giao dịch theo quan điểm này cũng y hệt như vậy. Phải ở đó, tức là phải theo dõi biểu đồ để quản lý vị thế của mình. Vậy thì, quản lý chủ động trông như thế nào? Nó có nghĩa là phải quan sát biểu đồ liên tục, phải đọc hành động giá, cảm nhận động lượng của thị trường và đưa ra quyết định đóng lệnh dựa trên thông tin thực tế ngay tại thời điểm đó, chứ không phải dựa trên một mức giá đã được xác định một cách cứng nhắc từ trước. Chà, đến đây thì một câu hỏi quan trọng được đặt ra. Có phải theo quan điểm này, việc đặt trước SLTP luôn luôn là một sai lầm? Nếu nghĩ như vậy thì có lẽ là hơi cực đoan, và nguồn tài liệu cũng có đưa ra những sắc thái riêng của nó. Điểm mấu chốt là ở đây, SL trên TP được cho là không phải một công cụ giao dịch để kiếm tiền. Thay vào đó, nó là một biện pháp an toàn, giống như một cái phanh khẩn cấp, chỉ dùng cho những tình huống bất khả kháng. Vậy, cụ thể là khi nào thì nên dùng đến cái phanh khẩn cấp này? Vâng, đó là khi chúng ta phải rời khỏi màn hình, ví dụ như lúc đi ngủ, hoặc là khi lo sợ về các sự cố kỹ thuật như mất mạng Internet chẳng hạn. Trong những trường hợp đó, việc đặt SLTP được xem là một hành động phòng thủ khôn ngoan. Bảng này tổng kết lại hai triết lý khác biệt một trời một vực. Một bên là hệ thống đặt vào quên, tức là tuân thủ quy tắc một cách thụ động, dựa vào các lệnh đã đặt sẵn. Bên còn lại là quản lý chủ động, đòi hỏi sự tham gia tích cực, sự tập trung cao độ và khả năng ra quyết định dựa trên thông tin thực tế, giống hệt một người chủ đang điều hành doanh nghiệp của chính mình. Rốt cuộc thì, thông điệp chính ở đây không phải là đừng bao giờ sử dụng SL trên TP, hoàn toàn không phải vậy, mà là chúng ta cần hiểu đúng vai trò của nó. Thành công trong giao dịch dường như không đến từ việc tìm kiếm một công thức chung cho tất cả mọi người, mà đến từ việc xây dựng một chiến lược phù hợp với chính tâm lý, vốn liếng và sự hiểu biết của mỗi cá nhân về cái sân chơi vốn không hề bằng phẳng này. Và điều này dẫn chúng ta đến một câu hỏi cuối cùng để suy ngẫm. Liệu giao dịch thành công đến từ việc tuân thủ các quy tắc phổ quát một cách máy móc, hay đến từ việc phát triển bản năng và khả năng thích ứng để đọc thị trường trong thời gian thực? Cảm ơn mọi người đã cùng theo dõi phân tích này.